Xin chào tất cả các khán giả thân quen của chương trình Chứng khoán Không Ngán. Tuần này thì chúng ta sẽ gặp gỡ chuyên gia anh Nguyễn Duy Thành và trưởng phòng phân tích của công ty chứng khoán Paichi ạ. Xin chào anh. Chào các bạn. Và hôm nay thì anh Thành sẽ mang đến chương trình mã cổ phiếu nào vậy ạ? Hôm nay thì trong thời gian mà chúng ta phải thực hiện chương trình chính sách giãn cách xã hội thì tôi muốn giới thiệu đến các bạn một mã cổ phiếu mà sản phẩm của công ty này thì hầu hết những bạn nam thì đều đã được trải nghiệm một lần. Đây chính là cổ phiếu của công ty Sabeco, hay còn chúng ta hay còn gọi là bia Sài Gòn. Và Sabeco cũng là một cổ phiếu mà mới được quay lại rổ VN30 trong thời gian gần đây. Lý do mà Sabeco quay lại VN30 là gì vậy ạ? Rổ cổ phiếu VN30 thì là một rổ cổ phiếu mà dựa trên những cổ phiếu có vốn hóa lớn, và Sabeco thì trong thời gian gần đây thì đã trở thành một trong những top cổ phiếu có vốn hóa lớn nhất. Vì thế Sabeco được trở lại trong rổ VN30. Vâng ạ, có lẽ thì tiếp ngay sau đây thì tôi sẽ nhường lại mic cho anh Thành để anh Thành sẽ tiếp tục giới thiệu đến các bạn mã cổ phiếu Sabeco cũng như là cái lịch sử phát triển, lãnh đạo của công ty cũng như là những thành tựu mà công ty đã đạt được trong suốt thời gian qua. Xin mời anh. Nhận xét về Sabeco thì đây là một công ty mà có một cái bề dày thành lập rất lâu, có đến nghĩa là tính đến năm 2020 ở đây thì Sabeco đánh dấu mốc 145 năm thành lập. Và thương hiệu mà chúng ta hay biết đến nhất đối với lại bia Sài Gòn thì có lẽ là không phải là bia Sài Gòn lùn hay bia Sài Gòn bình thường, mà chính là bia 333 đã xuất hiện ở miền Bắc từ rất lâu rồi. Có nhiều bạn đang xem chương trình thì có khi là bia 333 còn ra đời trước của chúng ta. Và bia Sài Gòn thì được thành lập bởi một người nước ngoài là ông Victor Lariu, thành lập tại Sài Gòn vào năm 1875. Vì vậy thì nhận xét một cách khách quan thì bia Sài Gòn xứng đáng là một thương hiệu quốc gia, một sản phẩm của Việt Nam, dùng cho người Việt Nam. Tuy nhiên, nếu mà xét về ban lãnh đạo thì chúng ta sẽ rất bất ngờ là ban lãnh đạo của bia Sài Gòn bây giờ thì đều là người nước ngoài và đều là nhân sự được cử đến từ Thái Beverage, là đơn vị mà đã M&A bia Sài Gòn từ năm 2017. Ở đây thì chúng ta có thể review lại một chút về cái thương vụ M&A rất là nổi tiếng này. Cuối năm 2017, khi mà M&A bia Sài Gòn thì có hai đơn vị tham gia. Một là Thái Beverage và thứ hai là một cá nhân. Và cá nhân này đăng ký mua đâu đấy hình như chỉ có 20.000, và nghề nghiệp của cá nhân này tôi nhớ không nhầm là thầy cúng. Và rất là buồn cười là sau khi thương vụ này diễn ra thì Thái Beverage mua cổ phiếu bia Sài Gòn ở mức giá là 320.000 đồng một cổ phiếu, và bây giờ một cổ phiếu SAB đang ở ngưỡng khoảng 151.000 một cổ phiếu, tức là giảm hơn một nửa. Ở thời điểm này thì Thái Beverage mua quá bán 53,59% vốn của bia Sài Gòn và chiếm luôn quyền sở hữu, và sau đấy là họ cũng đưa các cái nhân sự lãnh đạo thì chúng ta đã thấy ở phần bên trên vào. Thương vụ này năm đó thì tốn rất nhiều giấy mực của báo giấy, bởi vì là một mình thương vụ này riêng trong năm đấy là chiếm hơn 50% tổng giá trị M&A của năm 2017. Lúc mà thâu tóm bia Sài Gòn thì Thái Beverage đưa ra tầm nhìn là họ muốn xây dựng bia Sài Gòn trở thành tập đoàn hàng đầu về đồ uống tại thị trường Đông Nam Á. Tuy nhiên, tầm nhìn này và cái kế hoạch này có thực sự trở thành sự thật hay không thì chúng ta cần phải đánh giá kỹ hơn về những cái chiến lược và kế hoạch của lãnh đạo công ty đang thực hiện. Bây giờ chúng ta sẽ nhìn kỹ hơn về quy mô của công ty. Bia Sài Gòn thì có tổng công suất là 2,2 tỷ lít trên một năm, tức là một mình bia Sài Gòn có thể sản xuất được nửa lượng bia tiêu thụ tại Việt Nam hiện tại. Và công ty cũng có 26 nhà máy bia tại Việt Nam. Tất cả những cái nhà máy bia này chủ yếu tập trung ở khu vực Nam Trung Bộ, Nam Bộ và một phần là khu vực Bắc Bộ. Ngoài ra thì công ty còn có một hệ thống phân phối rất lớn với hơn 600.000 điểm bán. Sản phẩm của công ty thì cũng từng bước đang được xuất khẩu sang 38 quốc gia. Ở đây chúng ta nhìn thấy cái sản lượng sản xuất và tiêu thụ bia của Việt Nam, chúng ta sẽ thấy được cái tầm quy mô của bia Sài Gòn. Trong năm 2019, cả Việt Nam sản xuất được 5 tỷ lít bia và tiêu thụ 4,5 tỷ lít bia. Đây cũng là một năm đỉnh cao, bởi vì là ngay sau đấy là dịch Covid diễn ra, và cuối năm 2019 thì Nghị định 100, tức là nghị định không được tham gia giao thông khi đã uống rượu bia. Ở đây thì chúng ta thấy là trong năm mà diễn ra dịch bệnh Covid
Và sau khi có Nghị định 100 có đi vào thực tế thì cái tổng lượng tiêu thụ bia trên Việt Nam giảm xuống chỉ còn có 4,05 tỷ lít thôi, và lượng sản xuất cũng giảm xuống hơn 10%, từ 5 tỷ lít xuống 4,4 tỷ lít. Tuy nhiên thì cái thị phần của bia Sài Gòn vẫn giữ vững được ở mức 41%. Nói một cách khách quan thì bây giờ cứ 10 lít bia bán ra thì có hơn 4 lít là của bia Sài Gòn. Đây là một công ty mà gần như là đang có một cái vị thế rất lớn ở trong thị trường bia ở Việt Nam, và cũng như là nhiều nơi khác trên thế giới thì cái thị trường đồ uống cũng như là thị trường ngành food and beverage nói chung thì những công ty mà đã có một cái vị thế lớn chiếm đến gần một nửa thị phần như thế này gọi là lợi thế cạnh tranh rất lớn so với lại các công ty khác. Với cái kênh phân phối và khả năng sản xuất của họ thì họ có thể đưa sản phẩm của họ đến mọi ngóc ngách ở trong nền kinh tế. Ở đây chúng ta có thể nhìn một chút về cái điểm phân bố của các công ty chính của bia Sài Gòn ở Việt Nam hiện tại. Chúng có thể thấy là đặc thù ngành bia nó khác với một số ngành khác ở chỗ là nhà máy ở đâu thì cái địa điểm tiêu thụ nó sẽ ở xung quanh đấy. Việc này nó sẽ giúp là tối ưu hóa cái chi phí vận chuyển và cũng như là cái chất lượng của sản phẩm được đảm bảo. Vì thế chúng ta thấy là với cái thị phần 41% toàn Việt Nam thì nhà máy và công ty của bia Sài Gòn là rải rác khắp toàn quốc: Hà Nội, Nghệ An, Thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Đắk Lắk, khu vực Tây Nguyên và khu vực miền Đông Nam Bộ. Với cái lượng mạng lưới sản xuất cũng như là phân phối như thế này thì không có gì bất ngờ khi chúng ta thấy là quy mô doanh thu của bia Sài Gòn rất lớn, luôn luôn ở ngưỡng từ 1 đến 1,5 tỷ đô la. Năm 2015, tức là trước khi M&A 2 năm, quy mô của bia Sài Gòn tổng doanh thu chỉ có 27.000 tỷ. Đến năm 2017, thời điểm M&A thì nó đã tăng lên mức 34.000 tỷ, tức là tăng đến gần 30%. Doanh thu đạt đỉnh năm 2019 ở ngưỡng 37,9 nghìn tỷ. Ngưỡng này là gần đạt được 1,5 tỷ đô la. Nếu không có dịch hay là Nghị định 100 trong giai đoạn này, nhiều khả năng thì năm 2020 công ty có thể duy trì được cái đà tăng trưởng. Tuy nhiên là rất tiếc, đến năm 2020 thì doanh thu công ty bị sụt giảm đến 26,2%, chỉ còn có 27,9 nghìn tỷ. Và chúng ta có thể nhìn đến con số cập nhật đến quý 1 năm, đến nửa đầu năm 2021 thì doanh thu đâu đấy cũng chỉ đạt được gần bằng một nửa của năm 2020. Và chúng ta có thể đặt câu hỏi là liệu trong năm nay thì tình hình kinh doanh của bia Sài Gòn có cải thiện được không? Câu hỏi này khá khó trả lời. Chúng ta có thể kỳ vọng là đến cuối năm nay thì tình hình gọi là giãn cách xã hội cũng như ảnh hưởng của dịch sẽ giảm bớt. Tuy nhiên thì nếu mà xét một cách khách quan, trong giai đoạn quý 1 của cả nửa đầu năm 2021 đã bao gồm cả kỳ nghỉ khá dài là kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, mà tổng lượng tiêu thụ của bia Sài Gòn cũng không được cải thiện nhiều so với cùng kỳ, thì việc mà đạt được tăng trưởng có nhiều hạn chế, cũng có nhiều khó khăn. Chúng ta có thể nhìn kỹ hơn về mặt lợi nhuận của công ty. Tính ra từ ngày người Thái tiếp quản, lợi nhuận của công ty duy trì quanh ngưỡng từ 4,4 đến 5,3 nghìn tỷ. Đây là một ngưỡng lợi nhuận xét kỹ là đáng mơ ước đối với lại hầu hết các công ty trên sàn niêm yết hiện tại. Ngay cả trong giai đoạn mà doanh thu sụt giảm đến 26% như năm 2020, ban lãnh đạo công ty đã làm khá tốt trong việc như là điều tiết giá nguyên liệu, điều chỉnh những tiết giảm chi phí hoạt động kinh doanh như là chi phí quản lý cũng như là chi phí bán hàng, nhằm duy trì được ngưỡng lợi nhuận của công ty chỉ suy giảm nhẹ ở loanh quanh 8%, từ 5,3 xuống 4,9 nghìn tỷ. Tính đến hiện tại, riêng quý 2 năm 2021 thì lợi nhuận gộp của công ty tăng trưởng khá tốt và giúp lợi nhuận sau thuế của cả nửa đầu năm tăng lên ngưỡng 2,057 nghìn tỷ. Thì nhận xét một cách khách quan thì mức lợi nhuận sau thuế này so với lại nửa đầu năm trước thì là đã tăng 6,4%, và kể cả trong dịch thì lợi nhuận sau thuế vẫn tăng được. Vậy là dù doanh thu giảm do dịch thì với khả năng gọi là điều tiết của ban lãnh đạo và sự nỗ lực của cả công ty, lợi nhuận sau thuế công ty năm nay vẫn có thể đạt được kế hoạch. Nhìn kỹ hơn thì về cái xu thế lợi nhuận này của công ty, ban lãnh đạo trong kỳ họp đại hội cổ đông gần đây thì có giải thích giá vốn nguyên liệu đầu vào thì đã được chốt từ đầu năm, trong khi trong giai đoạn gần đây công ty cũng như là các cái đối thủ cạnh tranh, những cái hãng sản xuất bia khác, họ cũng đã tăng giá bán của sản phẩm của họ lên khoảng 4% nữa. Vì thế nên biên lợi nhuận gộp công ty được cải thiện. Nếu nhìn đến biên lợi nhuận gộp, chúng ta có thể thấy là ngành food and beverage nói chung và ngành nước giải khát nói riêng thì với một công ty có cái thị phần chiếm đến 41% thị phần toàn quốc và khả năng lực sản xuất
được 50% tổng năng lực sản xuất của toàn ngành. Thì cái biên lợi nhuận gộp của Bia Sài Gòn là rất đáng mơ ước. Tính ra từ thời điểm sau thương vụ M&A và tính ra từ bắt đầu năm 2018 thì mặc dù giá cổ phiếu đi xuống nhưng mà biên lợi nhuận gộp của công ty thì liên tục lại gia tăng từ 22,5% mà đến 30,4%. Chúng ta cũng có thể đánh đồng việc này với hai nguyên nhân. Thứ nhất là sau thương vụ M&A, tính ra công ty đã trở thành một công ty thuộc tập đoàn Thái Beverage và nhờ đó thì những cái việc là đàm phán với đối tác và đàm phán với nhà cung cấp được thuận lợi hơn. Và khi đã tham gia vào hệ sinh thái này thì giá nguyên liệu đầu vào cũng giảm đi. Ngoài ra, chúng ta cũng có thể đánh giá đến cái yếu tố thứ hai là cái khả năng tiết giảm chi phí của ban lãnh đạo. Nhờ đấy thì chi phí nhân công, chi phí lao động, chi phí dịch vụ khác là đều được tiết giảm xuống, làm cho biên lợi nhuận tăng đến từ 22 bằng 4, tức là gần 8%, một con số thực sự ấn tượng. Theo đấy thì biên lợi nhuận dòng chúng ta cũng chứng kiến một sự tăng trưởng. Tính ra là từ 2017 là 14,5%, sau đấy thì tăng mạnh lên đến 17,7% trong năm 2020. Đối với chi phí bán hàng và chi phí quản lý doanh nghiệp ở một ngành như ngành food and beverage thì chi phí bán hàng là một chi phí rất quan trọng. Với một cái hệ thống phân phối đến 600.000 cửa hàng, điểm phân phối và một cái lực lượng phân phối gọi là sales force phải rất lớn thì mới có thể phân phối được đến 2,2 tỷ lít bia một năm. Thì chúng ta có thể chứng kiến chi phí bán hàng của công ty cũng không hề nhỏ. Ở đây chúng ta có thể thấy là công ty luôn phải duy trì một cái lượng chi phí bán hàng loanh quanh từ 2,7 đến 3.000 tỷ mỗi năm. Ở đây chúng ta có thể thấy là cái tỷ trọng của chi phí quản lý và chi phí bán hàng của công ty so với các đơn vị khác ngoài ngành thì chi phí quản lý và chi phí bán hàng luôn luôn chiếm ở ngưỡng trên 10%. Và việc phân tích cái chi phí bán hàng này thì cũng khá là quan trọng. Đặc biệt là như trong năm 2019 và 2020 thì chúng ta có thể thấy là khi mà sale của công ty, doanh thu của công ty đạt đỉnh vào năm 2019, quản lý và bán hàng chiếm 11%. Tuy nhiên là khi doanh thu của công ty giảm xuống trong năm 2020 thì tỷ trọng của chi phí này lại tăng nhẹ. Điều này sẽ làm cho chúng ta có một câu hỏi là tại sao khi mà doanh thu giảm xuống thì tỷ trọng chi phí bán hàng lại tăng lên. Thì nhiều khả năng là do công ty vẫn trong thời gian này vẫn duy trì lực lượng bán hàng và duy trì các chính sách trong công ty như cũ. Vì thế nên tỷ trọng cái chi phí này tăng lên, bởi chi phí cố định thì không đổi nhưng mà doanh thu thì lại giảm xuống. Và cùng cái xu thế này chúng ta có thể nhìn thấy đến năm 2021 nửa đầu năm, cái nguyên nhân này nó cũng thể hiện ra càng rõ hơn là tổng lượng cái tỷ trọng hai chi phí này đã chiếm lên đến 17%, tức là doanh thu thì càng giảm xuống tiếp trong khi chi phí thì vẫn giữ nguyên. Và nếu cái tình trạng doanh thu giảm xuống tiếp và cái giới hạn trong việc tinh giảm chi phí của ban lãnh đạo đạt đến ngưỡng giới hạn, cái triển vọng phát triển công ty sẽ gặp một cái khó khăn nào đấy mà chúng ta cần phải theo dõi kỹ hơn trong nửa sau năm 2021 để đánh giá. Tất nhiên là nếu mà công ty mà đi qua được cái giai đoạn dịch này, và chắc chắn là công ty đi qua được, và những cái việc tiết giảm và tinh giảm trong quá trình công ty tái cơ cấu ở những năm 2020, kể từ năm 2021 và đến năm 2022, tiềm năng phát triển của công ty là rất hấp dẫn. Ở đây chúng ta sẽ thấy một cái cơ cấu tài sản rất đặc thù của một công ty đã hoạt động lâu năm trong ngành và có một thị phần lớn cũng như là một tệp khách hàng rất rộng. Coi như là cứ 10 người uống bia ở Việt Nam thì có đến 4 người đã sử dụng bia Sài Gòn. Và đây chúng ta thấy là tổng tài sản của công ty thì liên tục tăng trưởng trong 10 năm vừa qua, từ 16.000 tỷ vào năm 2011 tăng đến 27.000 tỷ, tức là gần gấp đôi ở năm 2020, bất chấp những cái khủng hoảng về kinh tế hay là khó khăn về bệnh gây ra bởi dịch Covid. Tại sao tôi nói đây là đặc thù của ngành hay là đặc thù của một công ty thành lập lâu? Bởi vì ngành thực phẩm đồ uống hay là cụ thể hơn là ngành bia thì rất ít ảnh hưởng bởi chu kỳ kinh tế. Ngoài ra thì với một vị thế công ty đứng đầu về thị phần trong ngành thì công ty vẫn luôn luôn có được một cái lợi thế cạnh tranh để bảo vệ cái năng lực tăng trưởng của bản thân và khả năng sinh lời của công ty. Tiếp đến thì chúng ta nhìn qua về cơ cấu nợ. Nhìn chung thì so với tổng tài sản của công ty, đối với một ngành food and beverage thì cơ cấu nợ công ty tôi đánh giá là không đáng kể. Tại sao nói là không đáng kể? Bởi vì các khoản nợ công ty, tức là khoản vay và nợ, nếu các bạn nhìn kỹ trong báo cáo tài chính thì tổng các khoản nợ này rất thấp, loanh quanh gần chưa đến 1.000 tỷ trên tổng tài sản 20.000 tỷ. Và những cái khoản khác chỉ là khoản gọi là công ty
trong các hoạt động thương mại bình thường, khoản phải trả người lao động. Thì những khoản này đối với một công ty có doanh thu đến 37.000 tỷ thì việc những khoản phải trả ở ngưỡng 5,1 nghìn tỷ hay 6.000 tỷ là một việc rất bình thường. Và cái tỷ trọng ở đây cũng đã cho thấy rất rõ cái việc đấy. Tổng nợ ngắn hạn và nợ dài hạn của công ty, tổng các khoản phải trả của công ty cộng lại trong một giai đoạn là cuối năm 2020, giai đoạn khó khăn nhất, thì cũng chỉ đạt gần 6%. Đây là một cơ cấu tài chính lành mạnh, và với một cơ cấu tài chính như thế này thì công ty đủ khả năng để đương đầu với những khó khăn sắp tới. Ở đây chúng ta có thể thấy tình hình tài chính của công ty lành mạnh thì được thể hiện cụ thể hơn qua những cái chỉ số đi vào chi tiết như là tỷ lệ đòn bẩy tài chính liên tục giảm, nợ trên vốn chủ sở hữu và nợ trên tổng tài sản giảm xuống, trong khi chỉ số khả năng thanh toán thì liên tục tăng lên. Ở đây chúng ta thấy là áp tỷ lệ phòng thủ tăng lên tận 0,78, tức là sức phòng thủ của doanh nghiệp hiện tại thì tốt hơn cả cái giai đoạn trước dịch. Ngoài ra chúng ta cũng có một số chỉ số khác về số ngày thu tiền bình quân, vòng quay khoản phải trả, và những cái chỉ số này thì lại đang duy trì ở ngưỡng ổn định. Trong thời gian dịch thì vòng quay khoản phải thu còn giảm xuống cơ. Cũng có thể thấy là tình hình công ty đã thận trọng hơn, công ty đã quản trị cái vòng quay tiền của mình thận trọng hơn trong giai đoạn từ 2019 đến 2020. Cảm ơn những chia sẻ của anh Thành ạ. Chúng ta có thể thấy rằng là Sabeco đang đối mặt với rất nhiều khó khăn mang tính khách quan như là dịch bệnh Covid. Ngoài cái việc rằng là ban lãnh đạo có rất nhiều kinh nghiệm trong việc là tiết giảm cái chi phí liên quan đến công ty, tuy nhiên thì tôi nghĩ rằng là nếu mà công ty tiếp tục giữ hoạt động marketing như hiện tại thì tình hình lợi nhuận cũng như là doanh thu của công ty sẽ bị ảnh hưởng khá là nhiều, đúng không ạ? Thì không biết là anh đánh giá như thế nào về cái định hướng phát triển cũng như là những cái triển vọng tăng trưởng của cổ phiếu này trong thời gian tới ạ? Chúng ta có thể chia câu hỏi thành hai phần, nhất là về phần định hướng phát triển. Định hướng phát triển của Sabeco trong thời gian vừa rồi chúng ta đã thấy rất rõ là công ty đi theo hướng là quản trị sản xuất tốt hơn, tiết giảm chi phí nhiều hơn, chính sách cổ tức cũng mạch lạc hơn, tức là trả cổ tức đều đặn và cái tỷ suất cổ tức trả ra cũng tương đối lớn. Điều này cũng có thể giải thích qua là việc là Thái Beverage là thâu tóm hay là M&A Sabeco bằng đòn bẩy tài chính đi vay. Vì thế nên là việc công ty sẽ liên tục trả cái lượng cổ tức từ lợi nhuận hàng năm về cho công ty mẹ để trang trải cái khoản vay, đấy là điều hiển nhiên. Ngoài ra về định hướng phát triển khác của công ty thì công ty cũng sẽ đi vào những cái sản phẩm thế mạnh trong ngành đồ uống. Ở đây chúng ta có thể thấy rõ là năm 2019 thì họ đã đưa thương hiệu bia Bà Ba truyền thống trở lại, và năm 2020 thì có bia Lạc Việt và bia Sài Gòn Chill thuộc hai phân khúc phổ thông và cao cấp là đưa ra. Thì bia Sài Gòn Chill thì tôi giới thiệu thêm là một sản phẩm mà công ty nhấn mạnh là được lọc sâu tại nhiệt độ âm 2 độ C, tức là đây là một cái loại bia mà khá là khác biệt so với những loại bia khác ở trên thị trường. Chúng ta có thể thấy là cái sản lượng tiêu thụ của Sài Gòn Chill tăng khá tốt trong quý 2 năm 2021 trong thời điểm dịch diễn ra. Ngoài ra thì công ty cũng thực hiện những cái kênh phân phối mới, đặc biệt là kênh phân phối online trong giai đoạn nửa đầu năm 2021. Trong giai đoạn vừa rồi thì do giãn cách xã hội nên là cái lượng phân phối qua kênh online thì giảm xuống. Tuy nhiên thì nếu mà xét tổng về từ cuối năm 2020 đến quý 1 2021 thì cái lượng phân phối qua kênh online của họ cũng đã tăng trưởng tốt. Đấy là về kênh phân phối và dòng sản phẩm. Còn về quy mô sản xuất 2020 thì họ cũng bắt đầu tăng cái năng lực sản xuất lên, như ở đây là dự án mở rộng nhà máy bia Sài Gòn Quảng Ngãi, tức là khu vực Nam Trung Bộ, họ đưa công suất sản xuất lên 250 triệu lít một năm, tương đương với lại hơn 10% năng lực sản xuất của cả công ty tại khu vực miền Trung Nam Bộ này. Đây cũng là một động lực phát triển của bia Sài Gòn trong tương lai. Về tiềm năng của công ty thì nếu mà xét về trung hạn thì tôi nghĩ là nếu tình hình dịch bệnh được giải quyết tốt hơn thì cái việc phục hồi tiêu thụ sản lượng bia tính đến thời điểm đó thì chúng ta sẽ có những cái con số cụ thể hơn. Có một điểm chúng ta cũng nên lưu ý là người Thái, hay nói kỹ hơn là Thái Beverage mua bia Sài Gòn ở thời điểm là giá là 320.000 một đồng một cổ. Giá của bia Sài Gòn hiện tại là hơn 150.000 và công ty vẫn duy trì cái giá cổ tức đều đặn. Vì thế nên bia Sài Gòn nói chung hay là mã cổ phiếu SHB nói riêng thì vẫn là một mã mà chúng ta nên
theo dõi kỹ. Vâng, đó là những nhận định của anh Nguyễn Duy Thành, chuyên gia phân tích tại công ty chứng khoán YG ạ. Còn cá nhân tôi thì tôi thấy rằng là công ty đã có kế hoạch mở rộng năng lực sản xuất, như vậy là có lẽ là họ đã tính đến cái việc năng lực tiêu thụ bia của Việt Nam cũng sẽ có thay đổi trong thời gian tới. Thì chúng ta sẽ tiếp tục theo dõi xem là Sabeco sẽ làm ăn như thế nào trong thời gian tới nha các bạn. Chúc các bạn sức khỏe trong thời gian giãn cách cũng như thời gian dịch Covid. Cảm ơn các bạn. Xin chào anh Thành. Xin chào các bạn.